God with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to leave suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth. Cung tín đại đức tận thịnh, vì thứ pháp hồi cập nhật thiết chúng sanh, tin chuyên diệu pháp luân giao đạo ngã môn, như há liêu sanh tự ly khổ đạc lạc, tốt chứng vô sanh. Homage to the Blessed, Noble, and Perfectly Enlightened One. Nam mô Sa Đan Thua Su Che Do Ye Ở La Hờ Đi San Miao San Pu To Xie. Nam mô Tát Đát Tha Tô Già Đa Già A La Ha Đế Tam Miệu Tam Bộ Đà Tọa. The unsurpassed, deep, profound, subtle, and wonderful Dharma, in 100,000 million aeons, is difficult to encounter. Now that I've come to receive and hold it within my sight and hearing, I vow to fathom the thus come one's true and actual meaning. Wu shang sheng sheng wei miao fa, bái chia oan chia nan zao yu, wo jin jian wen de shou zhi, yan jie ru lai zhen xue yi. O Buddhas and Bodhisattvas, Venerable Shenhua, Venerable Bhikshunis, all good no advisors Amitabha. Chư Phật Bồ Tát, kính thưa Hòa Thượng Tiến Hóa, kính thưa quý sư cô và quý vị thiện tri thức A Di Đà Phật. Chư Phật Bồ Tát, sư phụ sang人,各位比丘尼，各位善知识，阿弥陀佛。On slide 287 of Amitabha Sutra, not showing up, huh? Okay, let's see. I have to reset it. That should do it. It should come up now. It takes about 30 seconds. Is it coming up? Yeah. Okay. Yeah, just reset it. 287. I think we're on number 7, proper concentration, proper samadhi, always in proper samadhi. Đang ở cái tấm 287, đang nói về cái chánh định. Chánh định là trong cái định đó no, in this particular proper samadhi, no deviant thought arises. Trong cái chánh định đó, nó không có cái tư tưởng tà, nó không có khởi lên. Không gọi là chánh định. Because if you're in samadhi and deviant thought arises, then it's not called proper samadhi. Nếu trong cái định mà có tư tưởng tà nó khởi lên, không thể gọi là chánh định được. Okay? In the cultivation process, everything has to be proper. It has nothing erroneous in these states. Trong cái đường tu hành này, trong cái bát chánh đạo này, tất cả đều là chánh, không có gì là tầm bậy hết. Proper mindfulness, number 8, cuối cùng, cái số 8 là cái chánh niệm. Okay. Proper mindfulness is that you are single-mindedly mindful of true suchness and the 10,000 aiding practices. Chánh niệm có nghĩa là mình nhất tâm, mình niệm, mình nghĩ về cái chân như
và cái một vàng cái phù hạnh. Okay. What does it mean? It means that you never take the eye off the ball. Có nghĩa là sao? Có nghĩa là khi nào mình cũng nghĩ tới cái Phật tánh của mình. You are aware of your Buddha nature. Mình thấy mình ý thức tới cái Phật tánh của mình. And the 10,000 practices that will bring us to realize that Buddha nature. Thành mình ý thức tới cái Phật tánh và mình muốn nhớ tới những cái hành tu hành mà sẽ đem mình tới đắc được cái đạo quả của Phật. Okay? Any questions? Okay. Mindfulness here refers to the fact you are mindful of your ultimate goal and you want to go there. Okay. Cái chánh niệm là sao? Chánh niệm có nghĩa là mình luôn luôn mình ý thức tới cái mục tiêu của mình. Okay. I know most of us, we have different goals that we set for ourselves. Nhưng chúng ta đã có những cái mục tiêu khác nhau. Okay. Let me remind you what this is about. This is about all of you will become Buddhas. Quý vị đừng quên chuyện này. Trong tương lai quý vị sẽ thành Phật. Okay. You can't help it. Thực ra cái chuyện này là quý vị chắc chắn thành Phật. Không cách nào mà thoát được cái này hết. I tell you the simple truth, the plain truth. You will become a Buddha, whether you like it or not. Okay? Sự thật là như vậy này. Chắc chắn quý vị sẽ thành Phật. Không muốn cũng không thành, không muốn thành cũng không được nữa. Even if you don't want to become Buddha, it's too late. Okay, it's too late for that now. Okay, is it plain enough for you? Sự thật là who's translating for her? Ru Ching, who's translating for you? 没有人翻译给你哈。This is what's so nice about Ru Ching. She sits there like she's in samadhi already. That's what I like about Ru Ching. She's so classy. She never complains. You know, all the people sit there and make faces and how come everyone is ignoring me? No, Ru Ching says, enter samadhi just like that. Cái bài này hay lắm. Nghe hiểu chữ được chữ mất mà không bao giờ than phiền, cái mặt không bao giờ nhăn hết á, cứ ngồi ngơ ngơ. Hay, tôi gọi đó cái dòng quý phái nó như vậy. This is what classic people do. They don't complain. They don't do anything. They just wait. Okay, quý vị biết cái đó là cái hay của cái người quý phái đó. Người ta. This is what I find her to be so classy for that reason, because she never complains and she never reacts to it. Okay, that is classy. Cái đó hay. Okay. It brings to mind the story about Master Shen Hoa. Cái chuyện ngày Tương Hóa cũng vậy. You know, Master Shen Hoa practices that he doesn't keep money. Ngài Tương Hóa có cái pháp của ngài là ngài không có giữ tiền. Okay, whatever money he has, he gives it away. Có tiền á là xài ngay lập tức, không có giữ tiền. Unlike the rest of us, when we have money, you put it in our bank account or under the mattress, depending on who you are. Okay. Như người thông thường như mình á, có tiền á thì mình làm gì? Nhưng bác thân hương bác giấu dưới cái nệm của bác á. Còn người như chúng tôi thì bỏ vào tiền ở cao trong nhà băng. Ok. Thầy thì ngài Tiến Hóa, ngài mà có tiền á, ngài xài cho hết, không có chuyện mà tiết kiệm. So whatever he has, he spends it. On what? Guess what? Xài gì? Whoever asks him to spend money, he'll spend it. Ai mà hỏi ngài ai biết ngài có tiền, xin tiền ngài cho ngài lập tức, không cần biết lý do chính đáng không chính đáng, không quan trọng. Okay? That's how unattached he is to money. Hay do đó, không cần tiền. Có mà người ta tới xin là cho ngay lập tức.
See, for people like me, I worry about asking you for money first at the first place. And once I have your money, then I think twice about whoever want to ask me for money, because I know how tough it is to come up with your money. Okay. Như cá nhân tôi biết tôi trước hết tôi phải lo là moi tiền quý vị cái đã. Moi tiền được rồi quý vị rồi á, mà ai mà tới hỏi tiền tôi phải suy nghĩ lại. Tôi biết moi tiền khó dễ sợ, không phải là dễ đâu. Okay? So my master is just the opposite. He says, I don't ask for money. Ngài Tiến Hóa không bao giờ hỏi tiền ai hết. And he says, one of these days he went to the train station. He wanted to go to see Master Xu very far away. Ngày kia, ngài phải cần đi xe lửa tới viếng thăm ngài Hư Vân. Thì ở xa lắm, mới ra trạm xe lửa đi. Ra trạm xe lửa mới khám phá ra con túi mình không có một xu nữa. He discovered when we got to the train station, no money. What do you do? What would you do? If I were him, I go out there and hit a bell. You see, I see this a lot in Taiwan. I describe this to you. This is beautiful sight. Bên Đài Loan như vậy này, tôi thấy cái này nhiều lắm. Ra ngoài đường chờ, I would put on my red sash, mặc cái đắp cái áo cà sa màu đỏ lên, okay? And I put out a bowl like this. On my left hand, I hold my bell like this, and I walk around. Okay, so you never have to ask for money. I just ring the bell. It's Taipei. I see this so many people do this. It's amazing. Anyway, he didn't do that. Right? Ngài Tiến Hóa không làm chuyện này nha. Okay. Luckily, this is Yen Hui Fa Shi. When she went to Hong Kong, I asked her to get me a red sash. Now she knows why I asked for a red sash. Thành khi mà sư cô mà về Huế, cô đi Hồng Kông á, tôi mới yêu cầu cô là đem tôi về cái y màu đỏ, tại đây cũng có cái áo màu đỏ này, cái vải màu đỏ đây không có. Thành mình bây giờ mình cô không bao giờ cô hỏi tại sao mà thay đổi áo màu đỏ làm cái gì, bây giờ cô mới biết để mà trường hợp mình cần đó, mình có cái pháp như vậy. Okay, this is a Dharma in Taiwan. This is what I learned. Okay, so Master Shen Hoa, he didn't do that. What do you think he did? I think some of you read his biography would know. Người mà đọc cái tiểu sử Ngài Tiến Hóa sẽ biết. Ông làm gì? What do you think he did? Ước things. Let me think. He sat there. Just sat by the train at the train station. Tới đó ngồi thôi, không nói một tiếng. Okay, and he says, eventually someone comes along and asks him, excuse me, master, where do you want to go? Rồi đợi lâu rồi mới có ông Tuyên Hóa mới kể rằng có một người tới thủ thỉ hỏi thầy vậy chứ thưa thượng tọa muốn đi đâu? That's when he says, oh, I want to go to see, want to go to such and such place. And the man would then offer to buy him a train ticket. Thì lúc đó ngài mới nói là tôi muốn đi tới cái chỗ mà xa lắm, cách đây xa, chỗ rất xa. Thành người kia mới nói với người ta bên xin phép cúng dường cái vé xe lửa cho ngài Tiến Hóa. Lúc đó ông mới đi. Then that's how he went. Okay. And since it's far away, of course, on the train he has to starve just as well. Lên xe lửa, okay, thì không có tiền, cũng không có tiền mua đồ ăn nữa, cũng ngồi nhịn đói thôi. Okay, never ask for anything. What's interesting to me, Randy, is that this part where he skipped when he recounted that story. You remember that story, right? It's so beautiful to me because what he skipped is that he forgot to mention how long he had to wait before someone comes along and asks him. Long time. Why is that? Why do you think?
Cái chuyện nó hay chỗ này, cái phần mà ngài không kể, mà tôi thấy thấm thía nhất là tôi biết là ngài lúc mà ngài kể cái chuyện như vậy, ngài chỉ nói là ta ngồi để trạm xe lửa, rồi ngồi có người ta hỏi muốn cúng cái hỏi tôi đi đâu, rồi cúng cái vé xe lửa cho tôi. Mà ngài nhất định không nói là phải ngồi đợi bao lâu mới có người tới cúng. Mà tôi đoán là ngài phải đợi rất là lâu. Tại sao như vậy? Why is that? Why do you think? Phải đợi rất lâu. Không ai nghĩ ra được đâu. I don't think any of you can figure this out. This is what gives me something to do, because I read the stories, I see why it happened, and you have no clue what it's like. Đọc cái này với tôi mới có chừng làm, nhưng thôi mà nếu mà ngài kể hết tất cả thì nó mất cái hay của nó. Tại sao đợi phải lâu? Because No. He has conditioned with a lot of us. Trust me, he's helping so many of us. He probably helped you, he helped Ước, he helped Jimmy already. And you have conditions all of us already. I can assure you that. Why would you have to wait? Ông này ông nói phải cần đợi cái duyên tới á, ông mới được. Tôi nói không có đâu, cái duyên là ông có sẵn rồi. Tất cả những chúng sanh như mình á đã nợ ông rồi. We all owe him already, Randy. No two ways about it. Mình đã nợ ông rồi nghe, mình chạy không được. Yes. Oblivious. Okay. All right. Yes. Có anh Ngân sao? Yes. Hả? Nhẫn. He has patience. Giỏi vậy đó. Giỏi vậy đó. She says patience. She has patience. I say that's not bad. That's not bad for someone who has no patience whatsoever. Những người nào không có nhẫn mà dám dùng cái chữ nhẫn, dễ sợ như ghê gớm không? Dám như nhẫn. Nè, tháng sau nhớ tới tu Phật thất nha, để mà thăng đó, sắp thăng tới nơi rồi. Đừng có uổng cái cơ hội này, sắp thăng rồi đó, sắp tới rồi đó. Có nhẫn mới tới được, đúng. I'm telling her, I'm reminding her to come and join us in the 4G next month, because she's about she's at the threshold. It's not much longer before she ascends. And I said, you cannot ascend unless you understand about patience. Nhẫn là đúng. Còn chuyện khác nữa. One more thing, you never figure it out. Master Hsuan Hoa, you don't notice it, but you know, you go to his temple. I think Heng Shu stands out more than Master Hsuan Hoa. Right? Because Master Hsuan Hoa is like invisible. Heng Shu is like, hey, look at me, I'm Master Hsuan Hua's disciple. Okay? I'm important. You have to respect me. You have to admire me. I don't mean Heng Shu in particular, but I'm saying his disciples are like that. Master Hsuan Hoa, he stands next to his disciple. His disciple shines more than his Master Hsuan Hoa. Cái hay của ngài Tiến Hóa như vậy, tôi còn nhớ những cảnh mà tới những cái chùa của ngài, thì đệ tử của ngài á nổi bật ra, còn ngài là ngồi bên cạnh đệ tử ngài á, là đệ tử ngài nổi hơn ngài nhiều, nổi bật ra nhiều. Tôi nhớ lúc ngài giảng pháp là ngài ngồi ở giữa vậy, tại vì ngồi ở giữa người ta mới nhìn ngài thôi, chứ thực ra cái người ngồi bên cạnh là ông Hằng Thật với người bên cạnh á, họ nổi bật ra hơn là ngài Tiến Hóa. Ngài Tiến Hóa là giống như là người ông Thật ngồi trước, ngài Tiến Hóa ngồi sau, kiểu như vậy, bây giờ ngồi ngang hàng với nhau. Hiểu ý tôi nói vậy không? Yeah, it's his style. I saw him at speaking Dharma, sitting on a table like a long table. He sits in the center, so you can't miss it. Okay, he's the center of attention. But Heng Shu sits next to him, and then the monks sits next to him. I still remember the image. It's as if he sits one row back behind, and the other guys are shining instead of him. So he's inconspicuous. He doesn't draw attention to himself. So he could sit there, and you can walk by, you don't even notice him. That's Master Hsuan Hoa. That's why you have to wait for a long time, because no one notices him. Thành ra cái pháp nó hay lắm, người ta cái ngài là không muốn làm nổi ra. Thành ra lúc mà ngài ngồi ngoài cái trạm xe lửa như vậy, không ai để ý hết á, đi ngang nhưng không ai để ý hết á, giống như không có đâu luôn vậy. Thành phải ngồi đợi rất là lâu. See my point?
If no one notices you, you have to wait for a long, long time. And that's what Wu Yin's point is right. That's his practicing patience. Ngài đừng thực hành cái pháp nhận ngay ở đó. Nó đúng. Okay? Because if he needs to be noticed, it's just like that, instantaneous. Someone can step forward and get offer him right away. There's no time to waste, right? Quý vị nghĩ chứ qua thời đại nguyên tử này, ai có thì giờ ngồi đứng đợi như vậy, okay? Như mấy sư cô này chắc là cự quậy miếu cho người ta để mình để mà cúng cho mình đi cho rồi, chứ mình đâu có phí thì giờ được cuộc đời của mình, phải không ni sư? Đúng không? Thành ra nên ngày này ni sư rất là im lặng. Anyway, so that's you have to realize that ultimately we all become Buddhas, and if you don't, and mindfulness is in the fact that it is the ultimate goal for all of us. Cái chánh niệm là gì? Cái chánh niệm là cái mình ý thức tới cái chuyện mà quan trọng nhất, cái mục tiêu quan trọng nhất cuộc đời mình là gì? In all lifetimes, your most important goal is to go towards Buddhahood. Tất cả những cái lúc mình đang luân hồi này là mình đừng hướng về cái quả vị Phật. Okay, thì như vậy mình đỡ phí thì giờ mình hơn. Okay, gọi là chánh niệm. Okay, so if you're mindful of the Buddha fruition, then you also should be mindful of the practices that will bring you there. Okay. Nếu mình ý thức được cái sự quan trọng của cái quả vị Phật đó, thì mình phải nhớ tưởng tới những cái pháp mà mình cần hành để mình đem tới cái mục tiêu đó. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Alright, 288. 188. Dharma such as these. Kinh nói tiếp, các pháp như thế. Even though the sutra only lists a few of these dharmas, actually there's more, like the four dharmas, attraction, four fearlessnesses, etc. Các pháp như thế có nghĩa là sao? Có nghĩa là nói là chỉ nói nêu ra tượng trưng bài cái pháp thôi, thì nó có nhiều loại pháp khác, chẳng hạn như tứ nhiếp pháp hoặc là tứ vô ý. There's a question and answer. This sutra does not list the thought contemplation, the proper vigor and the spiritual foot. Tại sao cái kinh này không có nêu ra cái niệm xứ, hoặc là cái chánh cần, hoặc là cái thần túc? Okay. What is niệm xứ? What is thought contemplation? Okay. Thought contemplation, you say that you contemplate thought as impermanent. Okay. Cái niệm xứ có nghĩa là mình biết rằng mình quán rằng cái tư tưởng của mình á, nó vô thường, nó tới nó đi, nó không ở lại. So your thought comes and goes. What's proper vigor? Còn chánh cần là sao? Meaning you apply efforts in the proper way. Chánh cần là mình dùng sức, mình tinh tấn một cách chính đáng. What about the spiritual foot? Cái thần túc là sao? That is your spiritual power that enables you to go anywhere as you wish, instantaneously. Cái thần túc có nghĩa là mình có cái thần thông, mình đi bất cứ chỗ nào, trong chốc lát sẽ tới ngay lập tức, không cần leo máy bay đi. Okay? For example, if Kim were to have the spiritual foot, she does not need to buy a plane ticket to go to Vietnam. She can go just like that. Okay, chẳng hạn như có người sắp đi Việt Nam đó, không cần mua vé máy bay, chỉ là dùng cái thần túc này đi qua Việt Nam ngay lập tức. Okay. So the answer is that the thought contemplation. Cái câu trả lời là cái niệm xứ là sao?
You contemplate that the body, contemplation you contemplate that the body is pure, and you're transformationally born from lotus. Cái niệm xứ này là sao? Mình nói là mình quán rằng cái thân là thiệt ra cái thân mà ở Tây phương Cực Lạc là thân thanh tịnh. Nó được sinh ra vì được hóa sinh ra từ cái hoa sen. Alright. And the feeling contemplation, or cái thọ quán, you realize that in the Western Bliss Pureland is no suffering whatsoever. Cái thọ quán là sao? Là mình biết rằng, mình ý thức rằng bên Tây phương Cực Lạc hoàn toàn không có cái sự đau khổ, không còn cái khổ sở nữa. It's no more suffering, folks. Suffering ends in the Western Bliss Pureland. Bên Tây phương Cực Lạc mình không còn thống khổ nữa, hoàn toàn nó ngưng lại. And what is proper vigor? Cái chánh cần là sao? Basically, when there's no evil yet, you do not allow evil to arise. Chánh cần là sao? Nghĩa là nếu như cái ác nó chưa khởi thì mình không cho phép nó khởi. And for the evil that has already arisen, you cut it off. Ngược lại, những cái ác mà nó đã khởi rồi thì mình diệt trừ nó. Okay. Cái đó gọi là tinh tấn, cái là chánh cần. That is called proper vigor. And in particular, in the Western Bliss Pureland, they have all superior roots. Thì những cái người mà những chúng sanh mà ở bên Tây phương Cực Lạc họ là căn cơ họ rất là cao. And therefore they have no evil arises, and there's no need to sever evil. Thì vì vậy họ căn cơ rất là cao, rất thiện, thành họ không có cái ác không thể khởi được, mà thành ra không cần phải chặt cái ác đó. Okay. What about the spiritual foot? Spiritual penetration. Còn cái thần túc là sao? The reason you develop this spiritual foot power is because your mind is seeking for external state. Cái người mà có thần túc là họ phát triển cái thần túc này là tại vì tâm họ đang truy cầu cái ngoại cảnh. I remember a disciple master Jin Cung. Tôi nhớ lúc mà tôi tu có một cái thầy đó là đệ tử của ngài Tịnh Không. And his level is not high, but cái trình độ không cao lắm. He's still in the form realm. Cái trình độ mới đạt được cái sắc giới thôi. But he has a spiritual foot. Họ có như là ông này, ông có cái thần túc thông. And so he would use it to come and visit me. Tại ông dùng cái thần túc thông đó, ông tới nhà tôi, ông coi tôi đang tu hành là sao. So he came around 2 a.m. in the morning. Lúc đó 2 giờ sáng thì ông tới, ông coi thử tôi đang làm gì. Thinking I was sleeping. 2 giờ sáng tới tưởng là tôi đang ngủ. I was sleeping, tôi đang ngủ. Đến lúc ông tới, but when he got there, I knew was coming, so I woke up and tôi biết ông tới. Thành ra tôi ngồi, tôi lật đật, tôi dậy, tôi xếp bằng lại, tôi dùng công để ông về, để ông nể mình hơn. So I was pretending I was practicing my kung fu. So I got up and I crossed my legs and was doing my kung fu. And so he stood there for an hour watching me doing my kung fu. Tại ông tới đó, ông rình tôi cả tiếng đồng hồ. Coi tôi đang làm gì, ngồi tu hành một tiếng đồng hồ làm gì. Okay. This is an example of cultivating
and yet attaching to externals. Cái này là ví dụ cho quý vị thấy rằng cái người đang tu này á, đang vừa tu mà vừa chấp trước vào cái ngoại cảnh. Thành ra tự động phát ra cái gọi là thân túc thông này để mà đi chạy ra ngoại cảnh. So you have a case of a person who's greedy, who's attached to external states. That's why he naturally developed this spiritual foot, so that he's able then to chase after externals. So I'm telling you this story to tell you that, to remind you that do not be greedy for spiritual penetrations, because once you have them, they will bring you into trouble. Tôi nói cái chuyện này để nhắc quý vị nhớ rằng đừng có tham thần thông. Tại có thần thông á, mình cần dễ kẹp thêm thôi. Cái thần thông là tại vì cái lòng tham của mình. Mà vì có thần thông đó rồi á, thì mình càng khó mà thoát hơn nữa. This is against the common wisdom where the externalists they prefer, they say stress spiritual penetration, and that's why they get stuck. Giống như người ngoài đạo, người ta tu nhắm cái thần thông, khi ta được thần thông ta sẽ bị kẹt, người ta không biết. Nhưng Mahayana, okay, we don't go for spiritual penetration. Bên đại thừa mình không có thần thông, mình chú trọng cái thần thông, tại thần thông sẽ bị kẹt. Any questions or comments? Ai có ý kiến thắc mắc gì không? Ai cũng im lặng hết. Trước giờ cứ muốn thần thông, tôi tới tu với thầy, hy vọng có được thần thông. Bây giờ thầy nói như buồn quá, buồn thối ruột. Phải không? So no one is saying anything because you're so disappointed. You said you've been coming here hoping that you learn from me how to develop spiritual penetration. Now you're discovering that is useless. Okay? Let me ask you this. You know about spiritual penetration, right? Quý vị biết thần thông rồi chứ gì? Let me ask all of you today, present today, what spiritual penetration would you like to have? If you want to have one, which penetration would you like to have? Vì tôi hỏi mình nói chuyện với nhau nha, hỏi nhau thôi, tôi muốn thắc mắc cái chuyện này. Tôi hỏi quý vị, nếu quý vị mà được một cái thần thông đó, thì quý vị chọn cái gì bây giờ? Yes, Roberta, what spiritual penetration would you like to have? You don't know. Okay, you don't know about spiritual penetration. You wait and I ask you, okay? Bạn biết thần thông. See, that's why she's still safe. That's why, bởi vì bạn không biết thì bạn mới còn được an toàn, chưa bị kẹt. Ni sư, thần thông thi sư muốn thần thông gì? She said, I don't want any spiritual penetration. Cái đoạn vàng, tầm bậy. Có muốn thần thông sao không muốn thưa? He said, absolutely no. Okay. Yes. Everybody says samadhi. I'd like to know that. You like to know what samadhi? Samadhi is not spiritual penetration. Penetration is like you can see what behind the wall there. That's called spiritual penetration. You have a special eye. You can see through the walls. Beyond this world. Or you can see in the heavens. You can see in the hells. Beyond this world. Beyond this world? That's what you want to see? That's what you're saying? You want to? Yes. For example, you can see what the Christian God is doing. Oh, you can. You still see in the heavens. That's all. Well, Buddhism is above the heavens. Yes, much higher. Okay, but you are able to see very far. You can able to see ghosts and spirits. That's called spiritual penetration. You don't need to buy a movie, purchase a movie ticket anymore. You can sit at home and you say, okay, I want to see that movie and that's Edward Cinema number 3 that starts at 8 o'clock. Okay? It saves you so much time. You don't need to buy DirecTV. There you go. You save so much money. You don't need to have even a cell phone because you have a heavenly ear. You can listen to what Jimmy wants to tell you. Maybe I don't want to know what he wants. That's called spiritual penetration. Okay, so which one do you want?
You want to see. You see, everyone is curious. Everyone wants to see. Most people want to see what's happening in the heavens. Like Jimmy wants to find out, are those goddesses as pretty as the master claims? Chẳng cái ông, tôi nói thần thông, chẳng như thường thường ta muốn nhìn, ta muốn có thiên nhãn, ta muốn thấy cõi trời. Chẳng như thấy Chúa Trời đang làm gì bây giờ. Thì có những người cậu trẻ, người ta nói tôi muốn coi thử cái cõi trời, thử mấy thiên nữ thiệt sự có đẹp như ông thầy, ông quảng cáo vậy không? Okay? So, anyone wants to, so what spiritual penetration would you like to have, Randy? Others' thoughts. Ông này ông nói tôi muốn được tha tâm thông. Why is that? Thì không cần nói chuyện với ông, với người khác. Tại mình biết người ta muốn ra sao rồi. Okay. Then if Randy has that spiritual penetration, we have no privacy anymore. Yeah, but still, there's things I want. I don't want you to know either. Okay. The problem with the penetration of others' thought is that no one is safe around you. Cái khổ của tha tâm thông á là không ai dám tới gần mình hết á. Tại mình tới gần một cái là người ta biết cái tư tưởng mình, những tư tưởng thầm kín của mình, người ta biết hết. For example, Janice left already, poor Janice. Because if you have the penetration of others' thoughts, okay, the people you know about their private thoughts, they can't hide it from you. That's why people run away from you. They do not want to go near you. Yes. What about thought? When we go on... Thức doesn't have spiritual, that thought doesn't have that. Don't worry about it, honey. I know he doesn't. We're still safe. He can tell you what's wrong with you and it's right. But it's not the penetration of others' thoughts. Okay? Because, you know, if Thức has that penetration of other thoughts, I would tell you, Janice would never dare to go near Thức. Never. The thoughts that Janice thinks of that no one should know. Isn't that right? You don't know? I don't know either. You're still safe. Cái tha tâm tông nó phiền lắm, tại vì người ta biết cái tư tưởng, cái thầm kín của mình nhất, người ta biết hết. Hả? Well, yeah, but that is not a penetration of the thought. It's just logical. Okay. Anyone else? Có ai có muốn thần thông gì khác không? Yes? You know what I would like to have? Biết tôi muốn gì không? Heavenly eye. Besides looking at the goddesses like Jimmy, I want to see what the super lotto is going to be next week. Tại vì cái thiên nhãn á, mình có thể nhìn cõi trời, coi thử thiên nữ thực sự nó đẹp hay là không. Mà quan trọng hơn nữa, mình có thể biết là cái số độc đắc tuần sau là số gì. You can tell. You can tell. For example, you know what the stock price is going to be next week. Wouldn't that be cool? Think about it. What stock price is going to be next week? It's going down. Yeah, I know. No need to know. Yeah. Yes. You have 3. Okay. That's heavenly eye. Okay. Heavenly ear. Okay. Here, listen to what? Listen to what? Listen to Dharma. Who's Dharma? Okay, listen to the heavenly Dharma. Like Maitreya is speaking Dharma up there right now. Okay, fine. And what else? And the third one is to be able to communicate with Vasu without having to guess all the time. And that's penetration of others' thoughts. Because that's beyond language. You don't need language. Okay.
Cái bà này, cái cô này cô tham như thế. She's very greedy. I asked her once, she gave me 3. Some people have no self control. Cái người ta, tôi hỏi tôi yêu cầu 1 thôi, người ta cho tôi 3 cái nào? Cô này cô đòi 3 cái luôn. Thứ nhất á là thiên nhãn, tại muốn nhìn qua dưới địa ngục là sao. Why would you want to look at the hells? You know what? Wouldn't gossip so much. Muốn nhìn tới địa ngục để mình bớt nói chuyện tầm bậy. Okay. Cái thứ nhì là muốn thiên nhĩ là muốn nghe pháp. Tôi nói nghe pháp gì? Tôi nói rằng bây giờ ngài Di Lặc Bồ Tát đang giảng pháp ở đang cõi đâu xuất. Phải đâu xuất không? Đâu xuất, coi thể đâu xuất. Thành ra mình muốn nghe ngài giảng pháp, mình đâu cần lên đó, mình ngồi để mình nghe cũng được. Và cái thứ ba, cô này cô muốn là cái tha tâm thông. Tại tôi nói cô muốn nói chuyện với sư cô Phước Từ mà không cần phải thông dịch. Okay. Yes. It's just English already. Yes. The English part? What? Oh, okay. Okay, anyone else? Những cái thần thông ai muốn khác? Có gì khác? Yes. Oh, now we have people. Yes, Su Ching. What would you like to have? Su Minh Thông. Su Minh Thông. 对。为什么想知道？前世今生还有因果关系什么？很好。Okay. She says that she wants to know the former lives, because then I asked why. She said because then it enables her to understand cause and effect. Okay. Thấy được cái túc mạng thông, có túc mạng thông thì mình thấy được cái đời trước mình ra sao á, thì có giúp mình hiểu được cái nhân quả. Okay. Lang, yes. What? Yes. What? Yeah, you only have 1. You cannot have 3. Okay. Don't be as greedy. Yes. Cái đó không phải thần thông. Cái đó là dỗ ngọt chứ không phải là thần thông. Phải kiếm thần thông khác, cái loại khác á, nhưng cái đó chứ không phải thần thông. Cái đó là cái biện tài vô ngại chứ không phải thần thông. Biện tài vô ngại. Mình nói pháp người ta nghe, ta thích thú, ta mê tít thò lò đó. Cái đó gọi là lạc thuyết, lơ số vũ ai, lạc thuyết vô ngại. Cái đó cái biện tài chứ không phải là cái thần thông. Cái thần thông gọi là lục thông, kiểu như vậy, bay nhảy chứ không cần. Okay, she doesn't want those things. Yes. Anyone else? What's the trade-off? See, ước is prudent. He says he's up to something. So I'm not committing to anything. Yes. Well, first of all, it's not sustainable. It's very hard to sustain it. You have it and you lose it because of your false thoughts. Cái thần thông nó phiền lắm, tại vì ông hỏi câu hỏi là mình cái giá mình trả phải là sao? Chẳng mình bị mất gì không? Mình cái chuyện nó giữ nó khó khăn hay sao? Tôi nói thần thông á khó mà đắc rồi thì rất dễ mất. Tại vì cái vọng tưởng nó làm mình mất. Okay, you lose it very easily. Okay, and it comes and goes. It's not stable. Thường cái người lúc đầu mới có, ta không có, ta có rồi ta mất, ta có lại rồi ta mất lại, nó đều như vậy đó. Okay.
What else would you like to know before you commit yourself to one? So I mean, because it's not sustainable and spending effort for something else, getting one and then. But this is what I'm proposing. Let's say you open a heavenly eye, you know you're going to lose it anyway, so go for a super lotto. You see the logic behind it? You may lose it, but the lotto is still coming. The cash flow is still coming. See, Janice doesn't think about these deep issues. She only wants to see the house. Boring. Okay, so what would you like to have? Nothing? Yeah, is not committing. No, How? I'm shooting for something else. He wants to become a Buddha. Yes, that's right. Yeah. Because it's not worth it. You cannot keep it anyway. So. But it's natural. Even though you don't keep it, you will develop naturally. For example, it says here, because of your seeking external states, naturally you will have spiritual foot penetration. Okay? Chẳng như cái chuyện ông nói là tại vì nó mất dễ dàng như vậy thì mình cầu làm gì? Tôi nói cái chuyện thần thông là chuyện nó tự nhiên, tự động nó có, rồi mình tự động mình sẽ có, tự động mình sẽ mất. Nó có tại vì mình có những cái ham muốn đó, cái tự động nó phát triển về cái hướng đó. Okay? Thật tự động mình sẽ có thần thông. You will have those spiritual penetration naturally, and you lose them naturally, and you get them back again naturally. Okay, so there's nothing to really. Okay. Any other questions or comments? Ai có thắc mắc gì khác không? Yes, Ru Jing. 还有一个问题吗？我想知道，我在书里边看到说，那个什么境界呢？就是神通什么，那些境界都是由我们的这个境界所显现的，好像是说那个地狱啊、恶鬼呀、那些地方啊，就是我们的境界，我们自己造的业所显现出来的，不是我们要看就有，是不是这样子的？是这样的，因为是不只是境界，也是你的神通啊，你可以变化出来的。对，神通是这样子。比方说，你可以想要一个面包，马上面包就变化出来的。那个是神通。那个是神通。就是如意，那个是神族，是一样的神通，是如意通，OK. Cái phần bài này hỏi, là cũng phải cái cảnh giới mình nó hiện ra như vậy, mình ra như vậy không? Tôi nói nó có như vậy, nhưng thiệt ra cái thần thông là cái mình có thể tự biến hóa ra được. Hàng như cái thần túc này thiệt ra cái tên khác nó là như ý túc, như ý thông, có nghĩa là mình muốn biến ra nó biến ra ngay lập tức. Chẳng hạn như for example in the sutras, the Bodhisattvas, when they want to make an offering to the Buddhas, they want an offering. Let's say a necklace. The necklace really appears, and then he makes an offering to the Buddha. Chẳng như cái vị Bồ Tát, tiếng Tùng mà. Can you translate for her? 我很完整就对了，不会很完整的，他会帮我看看。Chẳng như trong kinh Pháp Hoa, ngài Bồ Tát khi mà phát tâm muốn cúng dường cho Phật, okay, thì ngài mới dùng cái thần thông biến hóa ra một cái chuỗi tràng, xong rồi cúng hiến cho Phật. Cái đó là cái thần thông của ngài. Okay, đó là như ý thông, biến một cái ra. Ok. Chứ cái đó thần thông nó hay, chỗ đó là mình không cần đem theo, lúc nào phải đem theo, lúc cần ra một cái nó. So this is a nice thing about spiritual penetration. When you need it, when you want it, you can make it appear.
Okay. So anyone wants the as you wish penetration now or what? Bây giờ có ai muốn thích cái như ý thông không? No one? No one. Okay, fine. No one is interested in really spiritual penetration. Không ai? Yes? So what do you want? I don't care. You don't care? Anyone. Okay. Okay. All right. Any final question before moving on? Có ai muốn có thắc mắc gì cuối cùng không? This is a spiritual. Yes. Tầng sau đó đi qua vãng sanh cực lạc, nên cái phần sau đó. See, this is what I'm preparing with the question. How do you get that spiritual penetration as you wish? It says here, everything as you wish in Western Bliss Pureland. Meaning you have that spiritual penetration when you get born there. Có nghĩa là sao? Đó là bên cái câu này nói là bên Tây phương cực lạc á, là mình muốn gì là theo cái ý muốn mình, tùy cái ý của mình. Là thì cái đó ý nghĩa là cái thần thông của nó, tùy ý thần thông của mình ở bên Tây phương cực lạc á. Mình vãng sanh một cái tự động mình có cái thần thông đó ngay. Mà mình có mà không có mất. You see, ước nên we feel safer because then he won't lose it. It's worth investing in. We have to go there. Yeah. That's the only catch. Okay. That's the case with the gods, by the way. The gods, like say in the heavens, they have this as you wish spiritual penetration. They can make, let's say, a diamond appear. This is what Sai Baba want to pass it off as. Tại như cái bên từ ngoại đạo có ông tên là Sai Baba. Có ai nghe tới Sai Baba? Anyone heard of Sai Baba? I told you about that, right? He's an Indian fellow who can make a diamond appear from nowhere. Heard about that, Jimmy? Yeah. Mấy năm trước tôi kể cái chuyện có bên cái ông bên ngoại đạo bên Ấn Độ giáo, ông dùng thần thông, cái tay một cái ông để tay một cái là cái viên ngọc thiên cương nó hiện ra. Kim Điền ngồi, oh, how nice, I don't have to work anymore. I have to look for it. Don't ever have to work anymore, Jimmy. It's perfect. It's Rui Thông. You can manifest a diamond in your own hand. Okay? And that's how he became so famous. Bởi vì ông nổi tiếng, người ta mới tới cúng dường ông. Cúng dường ông dễ sợ, cúng dường nhà, cúng dường cửa, cúng dường xe hơi nào. Yeah. Hả? Không, tại vì ông được có cái nổi tiếng như vậy, người ta nghĩ là ông có thần thông dữ đó, tại người ta mới tới cúng dường rất nhiều. Thành ra ông giàu dễ sợ lắm. Ông có một cái thành phố của ông luôn đó. Ông mua một cái thành phố bên Ấn Độ luôn. Một thành phố mà có đại học này, có nhà thương này, có thị xã này, cái ông này là của ông luôn đó. Giàu không thể tưởng được. Bên Ấn Độ đó, giàu lắm. Tại ta thấy ông tu thành công đó, thành ta cúng dễ sợ lắm. Nói gì mà nghe được. Thầy giỏi tôi cúng cho thầy, sẽ nói thầy cúng cho con được, vừa phải thôi. Nhức đầu, tôi nghe chuyện với tôi nhức đầu lập tức chịu không nổi. Woyin complained. She says, so this guy must be so rich. Yes, of course, he's very rich. Why? Because people heard of his spiritual penetration, so they came and offered a lot of money, offer houses and cars and money and everything, shares and stuff like that. And that's how he became very rich. And Woyin says, that doesn't make sense, because if he can make diamonds appear like that, he's so rich, he should give it to us. We shouldn't have to give it to him. I said, Woyin, you're giving me a headache.
I worked so hard to get this spiritual penetration and I have to give it to you. Nghe mà nhức đầu luôn, tại mình tu, mình cực kỳ, mình trì vi trắc vậy mới ra được cái thần thông. Có thần thông phải cúng cho bà quả ngân này. Vô duyên lãng xẹt. Yeah, I mean, this woman is scary. Yeah. Something is wrong. Okay, so anyone else? Có ý kiến gì khác không? So which one do you want? You nghe nói đại khái mấy thần thông, có ai muốn cái gì? Nói lại cho nghe. Huh? Nothing? Yeah, because one, all the things I know I'm going to abuse it if I have it, and two, Very good. everything that's going to come out is actually taking a cut in your blessing. Yeah. How you're now. Yeah. This is very good. That's the trap. But you wouldn't fall to my trap. So, đó. Ông cuối cùng nói là ông muốn gì hết. Tại sao như vậy? Tại mình có, mình mất, mình tổn phước, rồi mình tạo nghiệp, thành mình có thần thông không có lợi. Yes. So if you go to Pureland, you have all these things and it's sustainable anyway. So Yeah. Why waste it now? Yeah. Why go for now? You get it now, you lose it. You go to wisdom bliss Pureland, you get it and you keep it, right? So instead of investing in spiritual penetrations here, invest in going to wisdom bliss Pureland, right? Thầy ông nói có lý là tại vì như vậy này. Tại vì nếu mình có thần thông, ham thần thông á, mình có được mình sẽ mất, có được một tổn phước mình. Thay vì mình bỏ sức như vậy, mình bỏ sức mình đi, mình tu vãng sanh á, thì qua bên kia mình có hết tất cả, mà không bao giờ mình mất hết. Có lý hơn, right? Okay, so moving on. Because when you get there, everything as you wish, and there's no more need to seek. It's there. You have everything you want, then you don't need to seek anymore. Cái vãng sanh nó sướng chỗ đó đó. Mình qua bên kia, mình muốn gì được nấy. Thành đâu cần cầu nữa đâu. Tại mình cầu, tại mình chưa có mình mới cầu. Chứ còn mình có cái gì mình có thì mình cầu làm cái gì nữa. Thấy nó thoải mái dễ sợ không? And you say how wonderful it is. You're so free from attachment, from desires. You just get there because you have everything. You can have anything you want. Okay? All right, 289. Yeah. Yeah. Here it's just so hard. Ngược lại cái cõi này mình tu hành cực khổ chết. Mà mình được thì khó khăn, mà được mà mất thì quá chốc lát là mất một cách dễ dàng. Tham làm gì? That's precisely my point. There's no need for it. If you're smart, it comes, it doesn't come, big deal. Tại nếu cái vị thực sự có trí huệ á, có cũng được, không có nó cũng chừng đó thôi. Okay? So I hope that Janice brings it down to 0 instead of 3. Oh, God, this woman is something else. Okay. The four Dharma is attraction. Có một pháp khác gọi là tứ nhiếp pháp. Okay. One is giving. Thứ nhất là bố thí. Giving is that you cannot help others unless you have conditions with them. And therefore, in order to create conditions with living beings, you need to start giving. Bố thí là tại sao cái pháp bố thí nó quan trọng bên đại thừa mình. Nó quan trọng là tại vì mình muốn giúp chúng sanh á, mình phải có duyên người ta mình mới giúp được. Mình tạo duyên một cách nào? Mình tạo duyên một cách mình cho, mình bố thí cho người ta. Bố thí ta nghĩa là sao? Tại gọi là cái duyên gì đó. So what does it mean you have conditions with them when you give? What does it mean? See, you read this in all the Buddhist texts, but what does it mean? You have conditions. You have to create conditions with living beings. What does it mean by giving? What does it really mean?
Blessings, yes. What else? Okay, and then what? So I take, you give it to me, I take it, and then what? There's one C. The Chinese call it one C. English calls it. Anyone wants to know what English word is? We talked about. I talked about it with my brother. Tại sao phải bố thí? Bố thí tại mới tạo với cái tử người Tàu, cái tử là one C. What's one C in China? Relationship. Có cái sự liên hệ. Okay. C 是什么？什么意思 ？C 是什么 ？One C， One C 的 C 是什么？知道吗？如今 C 是什么？是什么字？对。那个 C 是什么？啊 ？Okay. Actually, it's not relationship. It's called goodwill. Isn't it beautiful? You see, you guys don't pay attention to that. You cannot generate goodwill unless you give them. Unless you give. You cannot say, I like you. It's not enough. It has to be something concrete, okay, that can generate goodwill. Cái pháp bố thí nó quan trọng như vậy nè, là khi mình bố thí người ta, mình tạo cái gọi là cái liên hệ, tiên hệ này, cái này tiếng Anh nó gọi là goodwill á, có nghĩa là mình có cái how do you say goodwill in Vietnamese? Ta có cái thiện cảm với mình. They have goodwill là cái thiện cảm đối với mình. Tại mình cho người ta, thành người ta có sẵn cái thiện cảm với mình, thành người ta cởi mở với mình hơn. If you have goodwill towards someone, that means they're more open to you. That's what it means. Because if they're not open to you, they shut you out, there's nothing you can do. You have no chance. Okay? Tại vì nếu người ta không có thiện cảm với mình á, thì mình không cách nào tới gần người ta được. Alright? So for example, it's amazing. It's amazing like I have a new disciple today. Ngày hôm nay tôi có nhận đứa đệ tử mới. How old is he now? 5 or 6? That one, the small one. 4? Is he not even 5 yet? Oh my goodness. And so yes, today I accepted a 4-year-old disciple, and in filling out application, I was presented with a red envelope. Ngày hôm qua lúc mà điền cái đơn nộp xin quy á, thì nó cúng với tôi một cái bao phong bì màu đỏ. This thick, dài như vậy nè. Okay, this heavy. I it's just like I fell down. And so I couldn't wait. When everyone was around, I closed the door and looked at her. Why is it so heavy? Nó nặng dễ sợ lắm. Cầm một cái là cái tay nó trĩ xuống. Cái mình lật đật mình chạy vào phòng, đóng cửa phòng lại, mở ra mình coi trong nó có gì. Sao nó nặng dữ vậy? Okay? It's full of pennies, I think. It's probably his life savings. His entire piggy bank, I bet. It's $8. And a lot of quarters and dimes and nickels. Okay. Worth at least $2 worth of coin, of changes. I didn't count it. But, and then on the red envelope, he drew a picture of like a tiger or something like that. What picture did he draw? My picture. Yeah, a tiger. That's him. Yeah. Thank you. Rồi ngoài cái trong bì thơ bên ngoài ấy, còn gạch vẽ một cái hình nữa, giống như con cọp vậy. Tôi hỏi cô này hình của ai vậy? Cô nói đó hình của thầy đó.
And that's his entire life savings, isn't it? Nó đem hết tất cả những cái của cải nó cúng cho tôi đó. Tôi giàu. And yesterday I felt so rich. I was so impressed. I said, it changes my opinion of him entirely. Now I like him. Nhờ vậy mà ngày hôm qua tôi đổi ý, ngày bây giờ tôi thích cái thằng nhỏ đó. And you notice I haven't said anything bad about him today yet. Để ý ngày hôm nay tôi chưa nói xấu nữa không? Chưa nói xấu nha. That's my point. When you give, people are naturally more open towards you, more favorably predisposed towards you. And that's the thing the Bodhisattvas understand, by the way. Cái hay chỗ này như vậy nè, tôi nói đùa cái vị, thiệt ra cái chuyện sự thật như vậy là tại vì khi mà thằng nhóc mà nó cúng cái của cải, cái tài sản đó cho mình như vậy, mình không nỡ nào nói xấu nữa. Thành cái ngày này cái miệng mình muốn nói xấu, mà cái tâm mình không cho phép mình nói xấu. Nó vậy nó mang không được nữa. Thành ra cái này là những vị Bồ Tát á, sự thật người ta hiểu được cái đó. Ta hiểu rằng á là khi mà có cái sự what did I say in Vietnamese? Cái thiện cảm rồi á, ok, là do từ cái bố thí mình cho người ta tự động ta có thiện cảm với mình. Bồ Tát ta hiểu chuyện đó nghe. This is what you guys don't understand. You guys are out there trying to get from others, thinking you outsmart them, you're thinking you beat them to the punch, and it's ha, I got you again, okay? And guess what? They resented. Thành ra quý vị, cái người thế gian pháp, chỉ vì chuyên môn nghĩ là mình gạt người ta hoặc là mình lừa người ta để mà mình lấy của người ta, thì như vậy mình cười mỉa mai nói là tôi bị bịp mà không biết nữa. Thì làm như vậy người ta không thích mình. Ngược lại, các vị Bồ Tát gặp mình là cho. Okay? That's what giving is about. That's what creating conditions. The Chinese are way too subtle. They say, 造缘, 什么? 结缘. 谢谢. Not bad. Gọi là tạo duyên. Tạo duyên. Người Trung Hoa dùng chữ tạo duyên. Thì ra nó thật sự là nó tạo cái thiện cảm, chứ không phải là cái duyên. Cái thiện cảm cho người ta. Does it make sense to you? See, the Chinese too subtle. I like to explain it as you create goodwill. Okay? You buy that? Có đồng ý không? Yes. Giống như hối lộ hả? Yeah. What do you think? It's no different. Phải hối lộ chứ. Don't tell me, đừng nghĩ mình không cần hối lộ nghe. Mình phải hối lộ. Đừng có khờ như vậy. Em mà không biết hối lộ là em chết. Không ai thương mình hết á. Sự thật là vậy đó. She says, then it's no different from bribery. I said, you better bribe. You better learn how to bribe. Okay? If you don't bribe, you have no friend. No one will like you. Is it too dirty for a monk to talk like that? What do you think? You think people like you because you're pretty? Or smart? Or so charming? Forget it. Quý vị nghĩ không cần hối lộ. Quý vị nghĩ là người ta thích mình là tại mình đẹp gái hả? Tại vì mình thông minh hả? Tại vì mình giỏi hả? Đó đó. Người Bồ Tát á, phải biết rõ ràng người ta phải cho mình mới có thiện cảm được. Bồ Tát á, thường mình gặp mình đã thích rồi, mà còn phải cho mình nữa. Yes. The giving of the things that the other person wants.
Not the giving of things you don't want. Ước à? It's like I want to clarify for you, okay? Ước. Just in case. Just in case. Ông Hoa Kỳ đó, mình phải cho vàng, không phải chìm của cải không, mình phải cho tình cảm, cho này nọ nữa. Tôi nói không, để tôi giảng nghĩa cho ông nghe. Cho cái này có nghĩa cho cái gì người ta muốn, người ta cần á, chứ không phải cho cái gì mình không cần. Ni sư có ai nghe cái dạng pháp bố thí như vậy không? Hả? Sách vở đâu có nói cái này. Có hả? It's in the books too, the way I've been explaining it. Yeah, I haven't read that book yet. Alright, thành nghe không? Mình phải hối lộ chứ không hối lộ sao mà người ta thích mình được. Khờ dễ sợ suốt đời mà mình sống như vậy là cô đơn đó em ơi. So I go back to Kim Dean and I says, you better bribe. You have to learn how to bribe because you don't. You are so lonely. Yes. Okay. Cái khéo léo mình biết hối lộ chứ đâu phải cái khéo léo là tại mình giỏi. Let me tell you a story about bribery, okay? Cái chuyện hối lộ cho quý vị nghe nè. Okay. My brother is the vice chairman of the mathematics department. Tôi có người em á, ông là phó chủ nhiệm của cái department toán trong trường đại học á. Okay. Meaning he has a chairman, he's second in command. Có nghĩa là có ông chủ nghiệp, ông sếp, xong ông em tôi là người thứ nhì. Okay, and then so he's second in command. Okay, he's number 2. Okay, là ông là hàng số nhì. And this is an elected thing, so you run for election for 3 years. Cái ông chủ đó muốn làm sếp đó là phải ứng cử 3 năm. Cái nhiệm kỳ là 3 năm. Okay, and it's pretty important because when you be elected chairman, they pay you like 20% more on top of your salary. Làm ứng cử thắng cử như vậy là quan trọng, là tại vì quan trọng không mà còn trả lương là hơn 20% của cái lương mình luôn. It's pretty big. Think about it. For a public servant, it's just a lot of money. Okay. Những người cái trình độ người ta làm hơn 100.000 rồi, 20% của 100.000 là rất nhiều. Okay. So he retired. Ông này ông tính làm như vậy để ông về hưu. When you retire like that, your pension is higher because it's based on your last 3 years. Okay. Tại vì trong cái nghề họ là khi mà họ về hưu á, thì họ tính 3 năm cuối cùng. Cái lương 3 năm cuối cùng, tính cái lương hưu á, dựa trên cái 3 năm cuối cùng của mình. I know these public servants, you know what I'm talking about. Okay? Okay. So he was planning to retire, and then he went home, and his wife said, "Why are you retiring? I don't want you around the house. You better go back to work." Thằng bà nghe ông này về hưu một cái, bà mắng, ông nói đâu được. Ông đâu có về nhà đây được. Ông về hưu một cái, ông ở nhà với tôi suốt ngày tôi chịu không được. Rồi đi làm việc lại đi. So he had to go back and run for election again. Ông đi ứng cử lại. Ứng cử lại như vậy là phải cạnh tranh với em tôi. Tại ông em tôi làm vice chairman là để mà sửa soạn đi và làm để thăng chức. Okay. So my brother will become vice chairman because he's being prepared by the chairman to run as chairman. The next term. That's the original plan. Ông này lúc trước mà ông chọn ông em tôi mà làm ông phó là để sửa soạn cho ông này để làm ông chủ sau 3 năm nữa. Thì sau 3 năm này ông đổi ý. Làm sao bây giờ? Là ông phải ứng cử mà phải cạnh tranh với người phó này. So he has to compete against my brother. Okay? Guess what? Out of the blues, he walked to my brother's office and said, "I give you money to buy a notebook."
Thành bỗng nhiên tưởng ông vào cái office, ông người em tôi, ông nói này, thôi bây giờ để tôi đưa tiền cho ông mua một cái máy computer, cái laptop. Okay, so he said whatever you want. Okay, just get a laptop for yourself. Ông nói ông chủ, ông sếp, ông mới nói là tôi cho ông mua cái laptop. Okay, so my brother came to me and said, I want to buy a laptop. Can you help me with that? Thành ông em tôi mới về nhà mới thủ thỉ với tôi, nói là bây giờ sắp được mua cái máy computer rồi, thì thầy giúp cho tôi cái máy ra sao. I happened to be looking at a laptop a couple months ago, so I knew what I wanted. So I said, I know what I want. You want this too? The best technology there is. And Danny says, Master, don't buy brand new. I said, no, the master wants brand new. Anyway, so I told my brother the configuration. Tôi biết rồi, tôi mới đưa ông em tôi cái máy đó. Máy đó $2,000, $2,000. Gave to the chairman. The chairman says, too expensive. Ông sếp ông nói, $2,000 sao mắc dữ vậy? So he came back, my brother came back to me and said, you know, he complains it's too expensive. I said, expensive? What are you talking about? You only buy for 5 years, you use it for the next 5 years. Amortize over 5 years is not that expensive. Một cái máy mình xài 5 năm, 2.000 chia 5 năm, một năm có $400 mà cái gì mắc đâu. Tôi nói ông dặn gì ông em vậy? But he said, well, okay, let's give in. Okay, I help you cut off $400. So he reduced the amount by $400 and submitted to the chairman again. Guess what happened? Thành ra tôi nói không sao, mình bớt $400. Okay, nộp lại cái đơn 1.600. Chuyện gì xảy ra? I knew what happened. Tôi nói như vậy tôi biết chuyện nó xảy ra ngay lập tức. What happened? Ai đoán được không? You see, I never saw the guy, never saw the negotiator, but I knew exactly what to do. Okay? Sao? Chuyện gì xảy ra? Don't think that monks don't know how to negotiate. Okay, you guys don't be too naive about this. Đừng có nghĩ là mấy ông thầy khờ không biết thương lượng hết chưa? Tôi đưa một cái 1.600, chuyện gì xảy ra? Nhận ngay lập tức. Accept it right away. Why? Why? That's $400. It's not a big deal. $400 out of $2,000 is not a whole lot. So why all the fuss? All the chairman wanted to see is, you see, you be unreasonable, I'm caught you, you're still unreasonable, but I am tolerating it. I'm doing you a favor. Didn't have to give up more than $400 to get the PC. It's a bribery. He says, I'm going all out to bribe you. Now you owe me. Here you go. You get it? It's a political move. It's not his money, but he used his department budget to bribe others. Cái này á, tôi nói cho nghe là tôi biết là cái ông Tông ông kia là giả đò than phiền thôi. Thì mình giả đò mình bớt giá một tí thôi, bớt một tí xíu thôi. Bên kia trở lại nói theo ông tham quá, ông đòi cái máy nó quá mắc đây. Mà tôi biết ông vẫn còn tham, để tôi nhường cho ông nha. Tôi cho phép ông mua cái máy mắc như vậy nữa. Để sao? Để ông nợ tôi nha. Đừng ra tranh cử, đừng ra tranh cử với tôi. Hiểu không? Đó là hối lộ đó. Không hối lộ không được. Okay, so my brother came back and he says, I'm not sure I should be doing this because now I'm pressuring him to, I said, no. That's called politics. You have to give some, you have to take some. Otherwise you cannot function. Tôi giảng cho ông nghe, tôi nói là tôi sợ cái luật nhân quả. Tôi nói là nếu mình ép ông như vậy, tại tôi biết khi mà tôi đưa cái trị giá 1.600, tôi biết mình đang ép ông kia. Thì ông em tôi nói là mình làm như mình đang ép người ta, đừng tạo cái duyên ép người ta chứ gì. Tôi nói không có, không phải là ép. Cái này là chính trị.
phải hối lộ. Mình đang làm việc đó, mình phải có uyển chuyển, phải biết lúc cần ép, lúc không cần ép. Hiểu không? Chứ đâu có cái Phật pháp đâu có khờ như vậy. Phật pháp là mình không được nhân quả như là trật. Mình làm nhân quả như vậy nó trật một tí, nhưng đều nó có sự uyển chuyển trong đó để mình có thể tiếp tục hợp tác với nhau được. Mình phải nợ nhau mới làm việc nhau mới được chứ. Cho nếu mình không để ông cái hối lộ mình, sao mình làm việc với ông được? Thấy không? Mình không nhận cái hối lộ của ông á, ông sẽ nghĩ là mình sẽ ra đánh lộn với ông á, là bắt đầu mình có chuyện lộn xộn ngay bây giờ. Gật đầu bây giờ mới hiểu. Khờ không thể tưởng. I explained to her in Vietnamese that you cannot be straight-laced about it. Okay, it's called wisdom. Because you cannot say that I do not want the cause and effect, air and cause and effect. I don't want to pressure him so that in the future I have to undergo retribution. I say no. You have to be flexible because in that case there, okay, if you don't accept the bribery and go through that process, you become at odds with your own chairman. You cannot function anymore. Okay? So it's part of give and take. You need to learn to be flexible. It's not always that straight-laced. Does it make sense, Jimmy? The workplace is not that straight-laced. Yeah, lots of gray zones, gray areas. You better learn how to navigate through it. That's why people like Randy, he's safer when he's the boss. He doesn't have to worry about it. He just fires them. Okay? But in the typical environment, typical corporate environment, you need to really learn how to navigate through it. It's very interesting. Okay? But even if you're in business, you got to know how to navigate with everybody you're working with. Not if you're the boss. Well, he wants to get it out of It's not the same. It's not the same when others have a saying over your future, over your paycheck, about your raise, about your retirement. Okay? It's entirely different. When you depend on others, it's different. Okay? All right. Anyone? Any idea? How do you get to that? Oh, affinities. Yeah, that's right. You better learn how to bribe, because bribery is derogative. I'm saying bribery is. I'm submitting to you. Bribery is necessary in fostering relationships. You better learn how to bribe. Okay? At work, don't think you see, this is the problem with you techies. You come to work and say, I do my work. Like Danny said, I do my work, I put in my work, I produce, right? I meet my deadline. You're so naive. You better make sure you stop by and say, hi boss, how are you today? How's the wife? You better learn how to do it, otherwise, okay? It's a subtle form of bribery, okay? Or you drop by and you say, here are some Chinese delicatessens, okay? You better learn how to do it, otherwise you are off in a corner by yourself, alone, useless. You better learn how to do it. I'm serious about it, okay? If you are at the workplace, you better learn how to navigate. You better learn how to bribe. Especially the people who are important to your future and your pay raise. Am I making sense to you? No? Ước says, I don't care. I've survived so far all my life. No, if you use the bribe, it's kind of in the negative sense, but it's by passing by, say hello, asking how's your wife. It's not really bribing, but you need to do that. I understand that, but using bribery is kind of negative. You feel like he's sing. It's a sin. You guys are so naive. Way so naive. We like to call it good nature. No, but you guys are so naive. You don't understand. What I mean by bribery is that you are expected to. I'm not talking about you. I'm talking about the recipient
Think about it. They're not saints. They're not enlightened. They expect to be bribed. You get it? It's not about you. It's not about me. It's about them. That's like everything in life. Yes, Janice. My boss, before he became manager, he didn't care about the after he became manager, he bribes everyone except the staff. But they all love him. Yeah, you better believe it. You better believe it. Especially when you become a boss, or you want to become a boss, you better learn how to bribe others. Well, really, it doesn't matter. He's set in his ways. It's too late now for him. I'm talking about a more colorful life, more interesting profession, more interesting environment at work. It's not always as black and white to you as you think. You techies, for example, you techies like Amy says, my life is either black or white, okay? It cannot be anything gray. Too much gray is no good. Honey, there's a million shades of gray. You better learn to look into it, okay? And that's what I call by bribery. Because people do not look at it as black and white, folks. What about your personal life, Master? For me, it's only black and white, honey. No. Like husband and wife, children. I don't have any wife. Not yet. What do you want? What are you driving at? I'm being defensive because yesterday she embarrassed me so badly that today I'm become more prudent. You weren't here yesterday. Well, outside of the workplace, you've got to be bribing a lot too. In your personal life and the people you meet. Yeah, we're talking about ordinary people of the world. Okay? And you see, these guys don't get us what they think it's negative. The Bodhisattva call it giving. I call it bribery. I'm more blunt. That's all. You see, the Buddhas and Bodhisattvas are much more elegant, much more so Chinese. I'm so much more American. I say, I call it bribery. I call a spade a spade. Is this the same thing as you're counting people to dance? Like the same kind of dance with the social mind dance. That's right. You play like an actor. You play. Jimmy, that's what makes life interesting. It's not about going to work and only delivering your technical work. No, life is a lot more. There are more aspects to it, like giving or like bribery. It's very interesting. Okay, your future, your stability, your security. Okay, your pay raises, your promotion depends on the bribery more than the technical side. Let me tell you. Now Janice understands. Yeah. You're so naive. You have to bribe. It's not about technical stuff. That's the help. It's not about technical. Technical is only less than half. We are all smart, okay? Folks, you are all smart. That's why you're still here. Yeah, either very smart or very dumb. Okay. So I am being polite, okay? So you're all smart and you plenty of smart people. Okay? You just have to learn to be more well-rounded. It's not about smart, it's about cleverness. Okay, yes. Uh-huh. Bribery. Uh-huh. Nó khó chịu phải không?
She says, I know that it's like that for people around us, but I feel like it's something icky, something not right about it. Okay? Another disappointed person in the master. The master spends half an hour explaining about bribery and says, it's so icky. Thanks a lot. It's true, but it's not. That's just being blunt. It's not real bribery. Yes. I think that she's saying icky because the way you explain it is like more for self-benefit to get along. The Bodhisattva explained it more to help living beings. They know how to they know that living beings are basically greedy. So the only way to get it in is to help teach us the Dharma. Is they have to give us something so that they know we're greedy. Master Srinivas said that people come to the temple because they want something. Yeah. That's the nature of human beings. That's why it's easy to trap human beings like animals. It's easy to catch fish. It's easy to catch animals because they're greedy. We're all greedy. Yeah, so. If you know your own greed, then it's hard to get trapped. Yeah. You know, so when you're saying in corporate life, that's a hidden agenda for our self-benefit. That's why it's. Why did I say that's for my own benefit? The way you explain it to get along to live. No, that's what you read into it. Be careful. I never said it's my own benefit. Did I? For half an hour? Did I say? Huh? Did I say it's my own benefit? I only said it's my raise. It's my promotion. Did I say my benefit? Does raise promotion has anything to do with my own benefit? You see, this is why you read it wrong. This is why you're so naive. Raise promotion has one aspect is for the need of the corporation or the company, not necessarily your own benefit. If you are a value, an asset of the company, the better put you in a position where you deserve your market value. Okay? This is why you're still naive about it. You disagree? No, I don't. I never worked in the corporate side. No. It's a play on words too, Master. No, it's not a play on words. It's your attachment. It's their attachment. They look at it as negative. Okay? I look at it as market value. I don't look at it as negative. I look at it. No, she looks at negative. She's icky. But see, the thing is that I know when you do that, it's like everything goes smoother. There's less friction. You are a lot more effective, let me tell you. You deliver a lot more effortlessly than you have so much more resistance and jealousy and obstruction and enmity. You name it. People don't realize it. No, I believe in doing it. It's not like, I'm not against it. No matter how talented he's going to be, if you don't know how to bribe, you don't know how to work the system, you're going to be, so miserable, no matter how talented you become. That's my point. Because you have no goodwill with others. I don't care how talented you are. Nghe rõ không? Đừng có nghĩ rằng cái này là cái chuyện nó hạ tiện, nó bẩn thỉu, không có đâu. Tại cái mình làm như vậy là thiệt sự như vậy mình có mình có thể làm được nhiều việc hơn, mà bớt cái sự ganh tị, bớt cái sự chống đối với mình. Yes. Okay. Cái hình thức đó có phải mình spoil him like mình tập cho ông một cái tận giống như để ông vài tận những cái người mà khâu mình ông expect mọi người phải làm. Come. I'm glad he asked the question because I know this is what's on the tip of everyone's tongue and no one knows how to formulate it. Okay? Where is the line? Where do you draw the line between ickiness and acceptable? Right?
Oh, he asked Vietnamese, that's why. The question he asked is that, let's say you need to bribe the boss. Okay? So, how far do you go? How far can you go before it becomes icky? That's what it boils down to. Ý nói là như vậy phải không? Mình có thể hối lộ ta bao xa, nó thực sự thành hối lộ chứ không phải là nó thành hư. Ok, mình làm hư người ta là sao? Ok? Ai muốn hỏi cái đó, ai không biết làm sao hỏi câu hỏi như vậy. Để câu hỏi nó rất quan trọng. Mình có được bao xa? Ok? I don't know. You have to help me here. Depends. Yes. If you go to the next one, which is the time work, that's also that has that significance. That's part of it as well. What is nice work and what is make, right? Yes. So Yes. it's the same kind of Yes. Okay. Number one, let me submit this to you. Number one, you choose your boss properly. Thứ nhất, tôi đề nghị như vậy, chọn cái người sếp, người đàng hoàng. Okay? If your boss is an icky type, okay, he's going to expect icky stuff from you. Cười. Nghe hiểu không? Phải chọn người, biết chọn boss chứ. Tại người boss là tầm bậy á, nó sẽ bắt mình làm tầm bậy. Agree? Because he signs your check, your paycheck. Okay? He has saying over you. So if you have wrong morals, expect to have some problems. And sometimes you have no control over it. So that's why you have to be patient and wait until you find the proper boss. Okay? Now, mình biết chọn người sếp. Does it make sense? Okay. Mình biết chọn người sếp. Tại người ta tầm bậy, người ta sẽ nghĩ là muốn mình làm chuyện tầm bậy. Okay? Okay. Number two, it has to be you. Okay. What are you after? Are you after for your own benefit, or are you trying to benefit the company, the department, the company, or society? You have to be clear about it. Okay. Chuyện thứ nhì, quý vị phải nghĩ đó là mình làm những cái chuyện này để với mục tiêu là gì? Mình lợi cho mình, lợi cho cái department của mình, hoặc mình lợi cho hãng mình, hoặc lợi cho xã hội. Mình biết rõ ràng mình đừng làm, tại sao mình làm cái chuyện này. Okay? For example, in the last problem with financial people, the people who are techies, who are mathematicians, PhD in mathematics, they came up with that stupid evaluation formula based on fictitious, erroneous premises. They made a lot of money. Okay? Okay. They're in it for themselves. No one else's. There are lots of people like that out there. Okay? That is icky. You have to be clear about it. You have to be clear about it with yourself. Okay? Thành ra cái gì phải rõ ràng mục tiêu mình là làm cái gì. Mình làm cái chuyện này, làm công việc này để mình làm lợi cho mình hoặc làm lợi cho xã hội. Mình phải rõ ràng chuyện đó. Tại mình là người có thể chặn mình lại được. Okay? The buck stops with you. Okay? Because if you're not willing to compromise your value systems, you will not. No matter what they do to you. Okay? You are the last line of defense. Okay? Nghe rõ ràng không? Ta nghe hiểu không? Là mình phải quyết định là tại sao mình làm cái chuyện này. Okay? Làm để gì? Để lợi cho mình hả? Hay làm lợi cho xã hội? Nếu người ta bắt làm cái gì mà trái với lương tâm mình đâu cần làm đâu. Nếu như mình là hàng trong nhà băng, mình làm cho nhà băng nó đàng hoàng thì không phải nhà băng đang làm lợi cho xã hội hả? Là đủ rồi, đúng không?
Có nhà băng, phải có nhà băng mới có thể người ta tới mượn tiền mới làm việc được chứ. Người ta mượn tiền sao làm việc được? Không có ngân hàng sao người ta bỏ tiền, sao tôi deposit tiền vào ngân hàng được? Tôi cất ở trong đâu có như bác Thân Hương mà cất trong cái nệm được đâu. Tôi đâu có nệm đâu. Mọi người nó có nhu cầu phải cần ngân hàng, đúng không? Ok. Cái mục tiêu cái company nó có thể hoạt động được, tại vì nó có cái sự lợi dụng cho có sự hữu lợi cho cái xã hội chứ, đúng không? Tâm mình muốn đâu có muốn phá, người ta muốn xây dựng, mình giúp mình làm cái việc nó tốt, cái đó là cái quan trọng nhất. Okay, anyone else? Okay. I'm submitting to you that you need to be more open-minded. You need to be, you take into these four Dharma attraction. This is the spirit behind this is that you need to build relationships. Okay. Cái ý nghĩa của cái pháp tứ nhất pháp này ấy, là cái quan trọng. Tôi muốn quý vị mở cái tầm mắt ra, cái cách suy nghĩ hơn là mình phải phải nhìn tới cái liên hệ với nhau, sống với nhau có cái liên hệ với nhau. Mà liên hệ mình trong cái tinh thần xây dựng là chuyện nên làm. Okay. So you go to the kind words. Mình tới cái phần ái ngữ. Actually, it's not kind words. It should be loving words. I don't know why these English people they translate so weird. Kind words should be I call it love words or loving words. You use soft-spoken and endearing words and induce living beings to listen and making them more receptive to our help. Tức là mình dùng những cái lời dịu dàng và lời thân ái để mà làm cho chúng sanh thích nghe, muốn nghe lời đó, làm cho họ cởi mở hơn để nhận cái sự giúp đỡ của mình. Okay. Any questions here? Có ai thắc mắc gì đây không? And beneficial practice, lợi hạnh. You do all kinds of practices in order to benefit living beings. Làm tất cả những cái loại những cái hành khác nhau để mà đủ loại hành ấy, để mà làm lợi cho chúng sanh. Okay. Okay. These are the combination here. 2 and 3 is a combination. I haven't explained it before. Cái phần cái ái ngữ với là cái lời hành nó đi song song với nhau. Why is that? Tại sao như vậy? It's like this. Okay? You need to say things that makes them more open to you. Okay, cái này như vậy này. Mình nói những cái ái ngữ để người ta có cái sự cởi mở với mình. And then in addition, this is very important. In addition, you need to do something. You need to produce something concrete for them to be able to get the real benefit from it as well. Without which is only a false promise. Okay? If you don't do if you only do kind words without the beneficial practice, guess what? You're making false promises. That's all you're doing. Nếu như mình cần cái đi song song với nhau, cái ái ngữ với lời hành là tại vì như vậy này. Nếu mà nói dùng cái lời ái ngữ không á, mình không có hành động gì, không làm gì để tạo ra cái gì mà thiệt sự nó lợi cho người ta mà có thể thấy được, có thể hưởng được á, thì cái đó giống như là mình chỉ hứa, mình chỉ nói những cái lời vu vơ thôi, mình chỉ hứa thôi, người ta không tin mình nữa. So if you only make promises, you only use kind words and you don't follow through with beneficial practices, you will lose credibility. Mình sẽ mất uy tín với người ta. Phải làm nghe, cái này rất quan trọng. Mình phải làm cái gì đó cho người ta thấy được. You have to actually do something, produce something.
as a benefit to others. Okay? Phải làm gì để mà lợi người ta mới tin được. Okay? Can't make promises. Mình không thể hứa được. Okay? Any questions, comments? And finally, same word. Okay. Cuối cùng, đồng sự. Đồng sự là sao? I think Jasmine, I think you can take this small portion here and extract it and as the fourth piece. Huh? Then I don't have to talk about it anymore during a Dharma talk. Because I am running out of different angles. Every time I have to explore a different angle, I have to go out more on a limb, further out on a limb, and then they will embarrass me even more. So same word. Đồng sự là sao? It's of the same hidden virtue and a commonplace. Đồng sự nghĩa là sao? This is refers in particular, same word here actually refers to a Bodhisattva Dharma. Cái đồng sự này là nó nói về cái pháp của các ngài Bồ Tát. What happened is that the Bodhisattvas ultimately, in order to carry out, to execute these four dharmas of attraction, they manifest themselves to take on different forms of living beings, so that they can draw near living beings, doing the same thing as other living beings, so that they can influence living beings to cultivate. Cái này là cái hành của các ngài Bồ Tát. Ngài có thần thông. Ngài mới muốn giáo hóa những cái chúng sanh, thành ngài phải dùng thần thân của các ngài hóa hiện ra, thể hiện ra những cái thân chúng sanh khác nhau, để cùng với họ, để thân cận được với họ, để lấy được cái lòng tin tưởng của họ, để khuyến họ tu hành. The objective here, folks, and the same work here is that they encourage living beings to cultivate and be more favorable towards, receptive towards Buddhism. Okay? Cái đồng sự này là ngài hiện dùng cái hóa thân, thần thông để hóa ra cái thân làm người, hóa ra làm con mèo, làm con chó, để có thể gần gũi được chúng sanh mèo, chúng sanh chó, chúng sanh người, để khuyến khích người ta tu hành và khuyến khích người ta nên tin tưởng Phật pháp. Cái đó là cái đồng sự với cái hành của ngài Bồ Tát. Có người Bồ Tát mới làm chuyện này được thôi. Only the Bodhisattvas, they specialize in doing this. This is why they call Bodhisattvas. Okay. Đó là hành của các vị Bồ Tát. Any questions or comments? Okay. In America, in the US, it's called bonding. Okay. Ở Mỹ nó có chữ tên là cái chữ là bond đó, cái là cột lại với nhau đó. What happens is that the concept is very important, because the same word here, the concept is very important. Okay. What is the basis of the same word? Cái chuyện đồng sự nghĩa là sao? Cái căn bản của đồng sự là cái gì? What is it? What do you think? What it boils down to, I don't expect you to get this, and you should, but I don't expect you to get this. It boils down to, the same work boils down to you being around, you spending time with someone else. Cái đồng sự như là sao? Cái thiệt sự của đồng sự có nghĩa là mình có mặt ở đó và mình bỏ thời giờ với người ta. You cannot be an absent parent. That's not called same work. You have to be there. You cannot be an absentee owner. It's not, it's not, doesn't work. You lose your effectiveness. You lose it. Okay? You have to be there. Okay? Physically be there. That's what same work really means.
Physically, there's a physical proximity. So only the physical as well time spent together next to each other. That's what same work is about. That's what bonding is about. The fact that you spend the time with your son just doing something stupid doesn't mean they have to do anything significant. It's still called bonding. Does it make sense? This is, for some reason, is what people seem to value. Instead of buying a car or something like, even this day and age of economic hard times, they survey and they say, what is it? What's important to you? What's important to you? Nowadays, it says it's like family. What's family? Spend time together. That's it. Agree? Cái đồng sự là gì? Cái căn bản của đồng sự là cái mình thiệt sự, mình đích thân, mình ở bên cạnh, thân cần người ta, ở gần người ta. Có nghĩa mình bỏ thì giờ để tới ở gần người ta, có gọi là đồng sự. Có nghĩa là sao? Mình chỉ cần ở gần người ta thôi. Giống như chẳng như người mẹ tới gần với người con gái mình như vậy, là cái đó gọi là đồng sự đó. Okay. Không cần làm gì quan trọng, chỉ ở gần thôi. You don't have to be a Bodhisattva to do the same work. Okay, the Bodhisattva, they manifest as a body, as human, as what different bodies use. They use spiritual powers. But for us mortals, it's about spending time and being together with someone else. That's called same work. Okay? Mình người phàm phu chưa có thần thông á, mình không cần phải dùng thần thông mà làm đồng sự mới được. Người phàm phu mình có thể làm đồng sự bằng cách mình bỏ thì giờ với người ta. Folks, I'm trying to remind you that you need to spend time with the people who are important to you in your life. There's no replacement for that. Cái tôi muốn nhắc quý vị, chuyện là rất quan trọng. Những người tại gia như quý vị, cái đồng sự quý vị có nghĩa là quý vị phải bỏ thì giờ ở gần cái người mà mình thương yêu, quan trọng trong cuộc đời mình, phải ở gần người ta. Chỉ cần ở gần thôi. Okay? It's so important because you can't make the excuse that I work so hard to bring the bread home. Can't you be happy with that? It's not enough. You lose connection. Thành ra quý vị đừng quên cái thời buổi nó khó khăn này, mình không thể nói là mình đi ra mình làm việc cực khổ cả ngày rồi còn về còn phải bắt tôi phải đồng sự ở nhà nữa, vừa phải thôi. Không đủ sao? Tôi đem tiền về chưa đủ hả? Chưa đủ đâu. Mình phải đồng sự, có nghĩa mình phải ngồi, mình ăn chung với nhau, mình nói chuyện với nhau, mình hút điếu thuốc với nhau, uống ly rượu với nhau, quay tivi với nhau. Tại nếu cái gì không làm như vậy không phải là đồng sự, là chết. Có người đang sợ đồng sự như vậy, ông không bỏ tôi, ông cho tôi đi xuất gia nữa. Yes. Hả? Sao? Không, thầy đâu có đọc ý được. Tại mặt con đỏ gất à, thành thầy. Yes. The more pressure they cause? Yes. I never had that problem. Sorry. I only talk from theory, honey. Hỏi là mình bỏ thì giờ thêm, bỗng nhiên mình có nhiều cái đụng chạm, xung đột với nhau. Tôi nói tôi không có vấn đề đó, tôi chưa bao giờ có vấn đề đó hết. Yes. Okay. What is that? But also, what I'm not explaining is how you spend time together. I say, put it in terms of just spend time together. It's just not just. The just means that you have no expectations. Her just is that she has expectations. That's why she has all kinds of frictions.
she's being stupid. I have no expectations. I have no friction. See that? She expects certain things when she spends time, because just like lines, I spend time with you, I better get something out of this. Right? Ước thì says, yeah, my time is precious. He's not touching it with 10 football. I know that. You see what I mean? I need to translate this. Okay. Cái cô này cô hỏi tôi, câu hỏi mà mỗi lần mình bỏ thì giờ người ta, mà có sự xung đột, càng ngày càng bỏ thì giờ càng xung đột. Thì có người nói này nọ, tôi mới nói là cái xung đột xảy ra tại vì tôi chưa giảng cái gì hiểu cái pháp mà mình chỉ ở bỏ thì giờ với người ta là sao? Bỏ thì giờ người ta nghĩa là sao? Có giờ người ta có nghĩa mà bỏ thì giờ người ta mình hoàn toàn không có truy cầu cái gì hết nữa. Người ta xung đột là tại vì người ta đang muốn cái gì đó. Ta nói thì giờ tôi quý báu vậy sợ, tôi tới đây tôi có 2 tiếng đồng hồ thôi, thầy phải nhất định tôi tới đây thân cần làm đồng sự với thầy là thầy phải giảng pháp cho tôi nghe. Ok, mà không giảng pháp là tôi rất là phiền não cái chuyện này. Okay. So for example, I give you an example. This is kind of personal for some of them. It says, okay, I do same work here. When I go to the temple, I listen to your Dharma lecture for 2 hours. Meaning that I expect you to explain Dharma to me. Give me something of Dharma, otherwise, okay, I'm not going to be happy about it. Okay, you have expectations. And that's when you have conflict. Because the master does not give the way you want it. Well, it's always two people here. Their way, one has their way, the other has the other way. They got to learn how to compromise. I'm not compromising. You don't have to listen to my lecture, honey. It's my same work, not yours. And people get afflicted. They're afflicted and say, I'm not listening enough. He wanders off. He allows people to ask me the questions. I'm wasting my time. Are you? Yeah. You have expectations. You see, I haven't explained that yet. You have expectations. That's when you get into trouble. If you have expectation, then you're not getting what I'm trying to teach you. And definitely you get afflicted and you say, okay, I'm not listening to this anymore because it's not what I want. I'm giving you what you want if you have no expectations. I'm giving more than what you want if you have no expectations. Amy said, this is too deep for me. Just give me money. Yes. Thì mở thần thông ra. Mình chọn người, biết chọn người. Nếu thì giờ eo hẹp thì mình phải chọn người. Không thể làm hết tất cả được. Phải chọn cái nào quan trọng nhất mình làm thôi. Mình phải chịu thôi, mình chấp nhận. Okay. Mình chọn, rồi xong rồi nếu mình làm không được, mình vẫn không bị phiền não như thế. Cái quan trọng cái ý Lan hỏi này giờ là không phải là làm được, mà vấn đề là tôi bị phiền não tại có nhiều quá đi. Tôi bị phiền não chuyện đó, phải không? Không phải, mình không được phiền não. Nhiều bao nhiêu cũng vậy, ít nó cũng vậy thôi. Mình làm chừng đó thôi, mình làm tới hết giờ xong mình đi về, phải không bác? Tôi ngồi 2 tiếng đồng hồ, ông nói gì nó kệ, chừng nào chừng đánh cho ông đứng dậy tôi đi về. Pháp là nghe như vậy đó, không phải là Pháp. Còn Pháp ngồi đó mình cái này hay, bữa này nghe nói hay quá. Nguyên ngày hôm qua nói dở quá, tuần trước nói ráo kỳ cục vậy thôi. Mình như ngồi mình nghe thôi. Hay dở không chừng nữa thôi. Ok. Như vậy mới thấy được cái hương vị của Pháp. Cái Pháp nó có hương vị mình chưa thấy được. Tại mình còn tham, mình còn đòi. Thành ra mình lúc mình làm việc cũng vậy. Mình bỏ, mình đồng sự, mình chỉ làm người ta. Nếu cái duyên tới mình sẽ làm người ta thôi.
Còn chuyện làm được nó cũng không quan trọng. Hoặc là mình đạt mục tiêu không mục tiêu nó không quan trọng. Nhiều người không, ít người là mất cái này mất cái khác không quan trọng. Mình chỉ làm cái duyên nó đẩy mình vào như vậy. Làm cái đòi là mình phải tính là người này người nọ phải sắp đặt chuyện đó, không có đâu. Hồi nãy cái chữ tiếng Phật giáo gọi là cái duyên đó. Cái duyên nó tới tự động mình phải làm chuyện đó. Duyên nó không tới mình muốn cũng không được nữa. Hiểu không? Đâu cần 100 người, đâu cần 10 người nữa. Mình có muốn 10 người rất quan trọng nên được, mà cái duyên nó chưa tới, mình vẫn ngồi mình đợi thôi, mình chịu thôi. Chừng đó thôi. Thành mình xả được. Nếu mình ngồi mình đợi cái duyên, mấy thầy chứ muốn nó thích đợi duyên, thì nào duyên tới mình làm thôi, tội gì mà lo, tội gì mà đòi. 10 người nó cũng vậy thôi, mình muốn 10 người nó cũng chừng đó thôi à. Duyên nó không tới mình cũng chịu thôi à. Muốn làm cái gì? Mình thoải mái mình đợi. Pháp là pháp gì á Quảng Ngân? Nhắc lại chữ đó, cái chữ mà đẹp đẹp đó. Nhẫn nại đợi cái duyên tới. Nhẫn nại mà đợi. Cũng giống như là mình hồi nãy mình nói hối lộ vậy. Đâu phải mình mỗi ngày mình phải nói hối lộ có nghĩa là mỗi ngày tôi phải qua ông boss rồi tôi phải cười ông cái, hoặc là tôi phải đưa cái bánh gì ngọt ngọt cho ông thôi, hoặc là vuốt ông cái cho thôi, không gọi là hối lộ. Không có. Hối lộ có nghĩa là mình đợi duyên, đúng duyên mà đúng rồi mình mới hối lộ thôi. Sư cô ngày tội nghiệp ngày này sư cô nói gì đâu, sư cô muốn nghe Phật pháp, ngày nói toàn chuyện thế gian pháp không à. Thôi dễ sợ luôn. Phải không ni sư? Nghe thầy nói giảng pháp buồn dễ sợ. Thầy muốn nói tôi muốn thầy giảng những cái pháp cao siêu đại thừa này nọ, tôi bỏ cuộc đời tôi 50 năm trời tôi tới để tôi cầu cái pháp đại thừa, mà thầy nói toàn cái chuyện gì mà thế tục không, nói chuyện hối lộ, toàn nói chuyện yêu thương với nhau không à. Chán dễ sợ luôn á. Cô nói ni sư nói là chuyện của thầy không phải chuyện của con, thầy đừng làm đồng sự. Cô không thấy gì cao siêu trong cái pháp đại thừa này hả? Như thế cô nói sao? Cô nói pháp này không cao siêu hả? Đúng. Lục Tổ nói muốn tìm cái pháp xuất thế mà muốn tìm cái pháp xuất thế ở ngoài cái cõi thế gian này á, giống như kiếm con thỏ mà có sừng vậy đó. Nghe cái pháp thế gian pháp mà trong đó mà thấy được cái pháp cái xuất thế mới gọi là trí huệ. Đúng. Cô còn rõ, biết được Tổ còn rõ hơn tôi nữa. Sao tôi dám giảng Lục Tổ cho cô được bây giờ? May ngày nay cô không hỏi gì mà khó quá tôi trả lời không được. Ngày hôm qua tôi mất mặt, ngày hôm nay cô thương tương tình ni sư mới không hỏi gì khó khăn, mới không chỉ trích thầy nữa. Thầy cảm ơn ni sư. Ngày hôm qua ni sư từ chức, ngày hôm qua thầy mất mặt quá đi. Tại ngày hôm qua thầy lỡ nói chuyện mà thầy ham số độc đắc, ni sư nói thầy kỳ quá, thầy người tu gì kỳ quá. Này thầy cứ nói không có, thầy không có kỳ đâu, thì thầy muốn sống với số độc đắc để thầy mở cái chùa thiệt lớn. Thầy kỳ quá, thầy còn tham quá, thầy làm con thất vọng quá. Ngày hôm qua mất mặt quá trời, tối hôm qua ngủ cũng được. Thành ngày này mình nói chuyện, nói pháp nói nó nhạt nhẽo, không thấy không có thú gì hết á. Cái cuộc đời mình thấy nó tầm thường quá đi. Còn theo thế gian quá đi, phải không sư cô?
She's still sore with me about my buying lottery because it's gambling. No matter what I say, no matter how lofty of a goal I have with my gambling proceeds, still gambling. Okay, sư cô đúng, tôi sai. I admit she's right, I'm wrong. Okay, any final question? Time is running out. Hết giờ rồi. Thank you. No more questions. It's embarrassing enough to the Vietnamese. Not the English part. I mean, give me a break, Philip. I mean, don't make it any worse for me. Okay, let's wrap it up.